Xin chào mừng các bạn đến với Di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn. Thánh địa Mỹ Sơn từ lâu đã là địa điểm du lịch nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam, miền Trung Việt Nam. Nơi đây là một quần thể kiến trúc của người Champa đã có từ hàng thế kỷ trước. Hiện nay vẫn còn 32 đền đài với kiến trúc độc nhất vô nhị được bảo tồn. Cũng chính vì những bí ẩn thú vị này mà Thánh địa Mỹ Sơn đã trở thành địa điểm được nhiều du khách ghé thăm. Thánh địa Mỹ Sơn là công trình được vua Bhadravarman cho khởi công từ thế kỷ thứ tư và kết thúc vào cuối thế kỷ thứ 13. Dưới triều đại của vua Jaya Simhavarman III tại đầu thế kỷ thứ 14 thì Mỹ Sơn là quần thể kiến trúc với hơn 70 ngôi đền với phong cách kiểu dáng độc đáo đặc trưng của vương quốc Champa. Phần lớn các kiến trúc tại đây đều chịu ảnh hưởng từ văn hóa Ấn Độ giáo. Do sự tàn phá của chiến tranh mà đến năm 1975, Mỹ Sơn chỉ còn giữ lại được 32 công trình, gồm 20 đền tháp còn giữ được nét kiến trúc ban đầu. Đến ngày 1 tháng 12 năm 1999 thì Thánh địa Mỹ Sơn chính thức được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Trải qua bao nhiêu thăng trầm của lịch sử, Mỹ Sơn vẫn đứng vững cho đến ngày hôm nay. Chính vì thế mà đừng tiếc một lần ghé thăm địa điểm tuyệt vời này. Đầu tiên chúng ta sẽ khám phá các đền tháp nhóm H thế kỷ thứ 13. Nhóm H được dựng trên một ngọn đồi nhỏ, ngôi đình chính H1 mở cửa về hướng đông. Nhóm H gồm có 4 công trình, đó là ngôi đình chính Kalan H1, tiền đường Mandapa H2, tháp cổng Gopura H3 và kho báu vật tháp lửa Kosaha H4. Hầu hết đền tháp nhóm H đều bị phá hủy trong chiến tranh. Hiện chỉ còn một phần tường phía tây của ngôi đền chính H1. Theo khảo tả vào đầu thế kỷ thứ 20, tiền đường H2 có vị trí nằm giữa tháp cổng và ngôi đền chính, được bao bọc bởi các bức tường bao tương tự nhóm tháp Poklong Yarai thế kỷ thứ 13 ở miền Nam của vương quốc, nay thuộc thành phố Phan Rang Tháp Chàm, Ninh Thuận. Đền H1 có một bức mi cửa lớn bằng sa thạch. Bức phù điêu này thể hiện thần Shiva múa có 8 cánh tay. Đặc biệt, nụ cười của Shiva bộc lộ những ảnh hưởng của nghệ thuật Khmer thời Bayon thế kỷ thứ 13 ở Campuchia. Về kiến trúc, một đặc điểm nổi bật là phần nối chân tháp và thân tháp có ghép một lớp sa thạch dày. Đây là một đặc điểm cấu trúc vào giai đoạn muộn thuộc thế kỷ thứ 13. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến về các đền tháp nhóm B, C, D. Nhóm BCD có từ thế kỷ thứ 7 đến thế kỷ thứ 13. Là trung tâm thờ tự của Mỹ Sơn, đền chính B1, C1 trong nhóm phản ánh tín ngưỡng kép thần Shiva Linga và nhân tượng của thần. Phước hệ này tiêu biểu cho vũ trụ quan và không gian tế tự của hoàng gia Champa đương thời.
Nhóm BCD được khởi công trùng tu vào những năm 1930 bởi các chuyên gia của trường Viễn Đông Bắc Cổ ở Hà Nội. Cùng với sự cộng tác của Nguyễn Xuân Đồng 1907-1986 là chuyên gia Việt Nam duy nhất tham gia cuộc trùng tu tại đây. Sau khi bị tàn phá nặng nề bởi chiến tranh vào cuối những năm 1960, nhóm BCD lại được trùng tu vào những năm 1980 bởi sự tài trợ của chính phủ Việt Nam và sự hợp tác của các chuyên gia Ba Lan được hướng dẫn bởi kiến trúc sư Kwiatkowski 1944-1997. Hầu hết các tháp BCD đều được gia cố, bảo quản và trùng tu trong giai đoạn này bằng phương pháp tái định vị để gìn giữ tối đa nguyên trạng của di tích. Tháp D1 và D2 được sử dụng làm nhà trưng bày các tác phẩm điêu khắc tại Mỹ Sơn vào đầu những năm 1990. Nhóm C bao gồm những đền tháp xưa nhất của Mỹ Sơn, kết hợp với nhóm B để hình thành phức hệ chính thờ thần vua Srisana Haresvana. Ngôi đền chính C1 được dựng lại vào cuối thế kỷ thứ 10 thứ 11, thờ nhân tượng của Shiva kết hợp với Linga của thần tại đền B1. Đây là đền thờ duy nhất có mái tháp cong hình thuyền vốn chỉ dành cho các công trình phụ. Phía trong tháp có tán chai bàn thờ. Tường tháp không hoa văn là xu hướng thẩm mỹ của kiến trúc Champa ở thế kỷ thứ 11 trở về sau. Tháp cổng C2 thế kỷ thứ 10 thứ 11 là tháp cổng duy nhất còn bảo lưu những bộ phận trang trí nội thất phản ánh quá trình chuyển hóa của đền tháp Champa từ gỗ sang gạch với 4 trụ góc bằng gạch hình tròn. Tháp kho C3 có cấu trúc 2 phòng, chỉ xuất hiện từ thế kỷ 11 trở về sau do yêu cầu chức năng chịu lực của mái tháp. Ngôi đền C7 được dựng vào khoảng thế kỷ thứ 8, về sau được mở rộng nhưng vẫn giữ được thiết kế ban đầu với 4 góc nội điện còn chân đá tảng của ngôi đền gỗ. Nhóm A đầu thế kỷ thứ 9. Nhà khảo cổ người Pháp Henri Parmentier là người phát hiện và tiên phong trong việc nghiên cứu khu đền tháp Mỹ Sơn từ đầu thế kỷ 20. Ông để lại nhiều công trình nghiên cứu kinh điển về nghệ thuật Champa, xuất bản giai đoạn 1909-1918. Nhóm A đối diện với nhóm B, xưa kia không bị chia cắt bởi dòng suối vốn chảy về phía đông của nhóm A, hình thành một nhóm đền tháp quan trọng nhất của Mỹ Sơn. Ngôi đền chính A1 thế kỷ thứ 10 ở trung tâm của nhóm A bị phá hủy trong chiến tranh vào tháng 8 1969. Đây là một kiến trúc đồ sộ, một kiệt tác cao 28 m. Là tác phẩm tiêu biểu vào thời hoàng kim của Champa. A1 vào thế kỷ 8 đã có một tiền thân của nó. Sau này A1 được nới rộng vào thế kỷ thứ 10. Đây là đền duy nhất có 2 cửa chính mở về hướng đông tây. Quanh chân tháp có 6 ngôi đền nhỏ thờ thần phương hướng. Trang trí chân tháp có hình tượng Kala Makara và văn hóa lá cúng trên trụ áp tường,
gợi ý về sự tương đồng với nghệ thuật Trung Java ở Indonesia đương thời. Ngôi đền phụ A10 xây trước năm 875 thuộc phong cách Đông Dương, nổi bật với phong cách trang trí hoa văn xoắn xít mạnh mẽ và sâu đậm trên kiến trúc cũng như điêu khắc. Ngôi đền phụ A13 mở về hướng Tây, bố cục thuộc phong cách Hòa Lai, tên của nhóm Ba Tháp ở vùng Phan Rang. Có cửa sổ ô vuông bằng sa thạch. Góc mái tháp Đông Bắc có chim thần Garuda mặt người. Hình tượng của Garuda là tiêu chí cho biết A13 xây dựng vào giữa thế kỷ thứ 9. Nhóm G thế kỷ thứ 12 được dựng trên một ngọn đồi nhỏ tượng trưng cho ngôi đền núi, phản ánh mối quan hệ với nghệ thuật Khmer đương thời. Nhóm G nổi bật trong quần thể Mỹ Sơn nhờ vị trí tọa lạc trên cao và cấu trúc của một phức hợp đền tháp tiêu biểu. Nhóm G có trục chính quay về hướng Tây, gồm 5 công trình tiêu biểu là ngôi đền chính G1, tháp cổng G2, tiền đường G3, tháp kho G4 và tháp bia G5. Theo bi ký của vua Jaya Harivarman, ngọn đầu này gọi là núi vũ trụ. Ngài cho xây đền tháp để cung tiến thần Shiva, thờ song thân của Ngài và xin hộ trì cho chính Ngài. Nhóm G là phức hệ duy nhất có bi ký ghi rõ quá trình xây dựng và mục đích của các công trình. Bi ký có niên đại 1157-1158 là một tư liệu quý để xác định niên đại của kiến trúc thuộc phong cách Bình Định, thế kỷ 12, thế kỷ 13. Sau cùng chúng ta tiến về nhóm A. Đây là ngôi đền chính E1. Bọ thần nanh đinh bằng đá. Tượng thần Shiva. Ngôi đền chính E1 nhìn từ cửa ra vào. Vậy là chúng ta đã khám phá hết các nhóm chính của khu di tích Mỹ Sơn. Chúc các bạn thật nhiều niềm vui và đừng quên nhấn like, share, subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé.